Cuối cùng thì tôi cũng trả lời được câu hỏi trình là gì. Trình là khi các bạn bỏ ra số tiền có 20 triệu thôi nhưng đã có thể mua laptop gaming và có cả RTX 4050 ở bên trong. Và thậm chí là chúng ta không chỉ có một sự lựa chọn đâu nha, chúng ta đang có đến tận 2 sự lựa chọn mà tôi đã tích góp ở đây cho các bạn. Một, đấy chính là Asus Gaming VivoBook 16X và hai, đấy chính là MSI Team 15. Hai mẫu laptop có cả RTX 4050 và mức giá chỉ loanh quanh từ khoảng 20 triệu thôi các bạn ạ. Cực kỳ ngon. Nhưng mà đây sẽ không phải là video so sánh hai mẫu laptop này đâu, bởi vì cả hai con laptop này đều ngon, đều cực kỳ đáng mua. Đây sẽ là video mà chúng ta sẽ cùng nhau phân tích từng mẫu laptop một để các bạn biết được rằng là đâu là mẫu laptop phù hợp với nhu cầu cũng như là túi tiền của bản thân nhất, bởi vì chưa chắc là các bạn sẽ thích những gì có ở trong một trong hai laptop này đâu. Do đó có thể thông qua video này thì các bạn sẽ biết được. Và mời các bạn bấm like, share và subscribe channel của Self để chúng ta cùng nhau bắt đầu vào video luôn nhá. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nói về con Asus VivoBook 16X ở đây. Vậy nên là chúng ta sẽ đóng con MSI tạm thời một tí. Về con Asus VivoBook 16X này thì cái mức giá của nó ở thời điểm hiện tại khá là hợp lý, chỉ rơi tầm khoảng là hơn 21 triệu mà thôi. Và tất nhiên đây cũng sẽ không phải là mức giá cuối cùng, bởi vì nếu như mà các bạn có đăng ký chương trình S-Member, các bạn đang học sinh viên hoặc các bạn đang là thầy cô giáo ấy, thì mức giá sẽ còn hấp dẫn hơn nữa. Và đặc biệt nếu như mà các bạn mua ở trong cái đợt Back to School lần này thì chúng ta sẽ có rất là nhiều những cái chương trình giảm giá dành riêng cho các bạn học sinh viên sau cái đợt thi cử căng thẳng như thế này. Chi tiết giá bán của cả hai mẫu laptop cũng như là những cái chương trình đi kèm thì các bạn có thể kiểm tra kỹ hơn ở cái đường link mà tôi để ở dưới mô tả video này nhá. Chúng ta cùng nhau quay trở lại với Asus VivoBook 16X thì cái điểm cộng lớn nhất mà cá nhân tôi cực kỳ thích ở trên con laptop này, và tôi tin chắc rằng là rất nhiều anh em cũng thế, đó là về mặt thiết kế. Anh em nhìn từ bên ngoài đi, trông nó không khác gì một con laptop văn phòng cả các bạn ạ. Nó không có một cái điểm gì khiến cho đây là một laptop gaming. Và đây chắc chắn là một cái điểm mà nhiều anh em sẽ thích, bởi vì nhờ vào cái thiết kế nó đơn giản, nó kiểu dân văn phòng như thế này thì các bạn có thể dễ dàng xin phụ huynh để mua hơn, đúng không ạ? Bây giờ anh em đi xin mua laptop gaming thì phụ huynh kiểu gì cũng bảo là mua con này về để chơi game, đúng không? Nhưng anh em tin tôi đi, anh em xin phụ huynh mua con Asus VivoBook 16X này thì chắc chắn là phụ huynh sẽ gật đầu luôn, bởi vì nhìn thiết kế của nó công sở, thiết kế của nó văn phòng thế này cơ mà. Mặc dù thiết kế nhìn có vẻ đơn giản nhưng mà nó vẫn sở hữu rất là nhiều những cái điểm cao cấp. Ví dụ như là cái phần mặt trước này chúng ta sẽ được làm bằng kim loại luôn. Nhìn từ bên ngoài nó sẽ cảm giác sang trọng và cao cấp hơn rất là nhiều. Tất nhiên là phần khung còn lại của nó sẽ được làm từ nhựa, giúp cho cái trọng lượng của laptop này khá là nhẹ nhàng và thoải mái. Loanh quanh tầm khoảng là 1,8 kg mà thôi, phù hợp cho các bạn có thể mang đi mang lại một cách cực kỳ nhẹ nhàng. Ngoài ra thì con laptop này còn có một cái điểm hay nữa, đấy chính là cái bản lề các bạn có thể gập lại 180 độ như thế này, cũng khá là hay đúng không? Kiểu anh em gập như thế này rồi chúng ta đứng lên nhìn xuống dưới, cũng là một cái tính năng nhỏ nhưng mà tôi thấy cũng hay ho phết ở trên con laptop đến từ nhà Asus. Còn màn hình cũng là một trong số những cái điểm mà cá nhân tôi khá là thích con laptop này, bởi vì chúng ta có kích thước màn hình khá là lớn, đến tận là 16 inch, tỷ lệ màn hình của nó là 16:10 nha. Nhờ đó thì việc mà chúng ta làm đa nhiệm các thứ nó cũng sẽ ngon hơn rất là nhiều, và quan trọng nhất là độ sáng của nó đến tận là hơn 300 nit. Nhờ đó thì anh em hoàn toàn có thể sử dụng thoải mái dù là ở trong nhà hay là ngoài trời. Cứ bật max độ sáng lên thì các bạn vẫn có thể thấy rất rõ những cái nội dung hiển thị, và tất nhiên là độ phân giải của nó cũng sẽ là Full HD, đảm bảo những cái trải nghiệm tốt nhất cho chúng ta. Bên cạnh đó, bởi vì đây là một laptop gaming vậy nên là chúng ta cũng có luôn cả tần số quét đến tận là 144 Hz, đảm bảo cho những cái tựa game mà anh em muốn chơi FPS cao ấy, thì con laptop này cũng có thể đạt được luôn. Nói về khả năng chơi game thì bây giờ chúng ta sẽ nói sơ qua về cái hiệu năng của nó đi. Thì trang bị ở bên trong con laptop này chắc chắn rồi, chúng ta sẽ có RTX 4050 giống như tôi có giới thiệu ở đầu video. Còn CPU đi kèm chúng ta sẽ có đấy chính là i5 12800H. Đây không phải là một con chip yếu, thậm chí đây là một con chip quốc dân được trang bị ở trên rất nhiều những cái dòng laptop gaming trong thời gian khoảng 1 cho đến 2 năm trở lại đây luôn. Do đó anh em hoàn toàn có thể tin tưởng về hiệu năng của con laptop này. Đặc biệt hơn nữa, GPU RTX 4050 được trang bị ở bên trong con laptop này có thể đạt công suất tiêu thụ điện năng đến tận là 75W, một công suất tiêu thụ khá là lớn, giúp cho các bạn có thể yên tâm chiến những tựa game mà nó thiên về tính đồ họa. Ví dụ như ở đây là tôi có chơi 3 tựa game. Đầu tiên với Black Myth Wukong ở mức đồ họa đấy chính là medium tất cả luôn, thì nó hoàn toàn có thể chơi mượt được ở mức là từ 55 cho đến 60 FPS, con số khá là thoải mái để cho các bạn có thể chơi một cách cực kỳ mượt mà, phá đảo tựa game này luôn cũng được. Tựa game số 2 mà tôi test đấy chính là CS:GO 2. Đây sẽ là cái tựa game giúp cho các bạn có thể đảm bảo được rằng là khi mà chúng ta chơi những cái tựa game eSport, những cái tựa game online, ví dụ như là Liên minh tốc chiến này hoặc là FIFA, thì anh em hoàn toàn có thể yên tâm luôn, bởi vì CS:GO 2 nó còn có thể chơi được ở mức là trên 100 FPS, thì không có lý do gì những cái tựa game online khác các bạn không thể nào chơi mượt được ở trên con laptop này cả. Tựa game cuối cùng mà tôi test ở trên con
con laptop này cũng là một trong số những tựa game quốc dân được rất nhiều anh em săn đón, đấy chính là GTA 5. Nhưng mà đây sẽ là cái phiên bản Extend, tức là phiên bản nâng cấp về mặt đồ họa. Nhưng con laptop này vẫn có thể đạt được mức FPS rơi tầm khoảng là từ 90 cho đến 100. Với mức setting tôi đang để mặc định ở đây là very high hết luôn. Do đó về mặt cơ bản thì các bạn hoàn toàn có thể chơi tất cả các thể loại game ở mức đồ họa từ trung bình trở lên ở ngay trên con laptop này, kể cả đó là những cái tựa game online hay là những cái tựa game AAA thì các bạn vẫn có thể chơi ngon lành luôn. Thấy chưa? 20 triệu RTX 4050, bây giờ anh em đã có thể chơi game ngon như thế này rồi. Ngày xưa thời tôi học sinh viên 20 triệu không bao giờ có thể chơi được game AAA mượt mà như bây giờ đâu. Anh em bây giờ sướng thật. Tuy nhiên các bạn cần phải lưu ý một điều, đấy chính là bởi vì con GPU này ăn rất là nhiều điện năng, do đó là nhiệt độ của nó tỏa ra cũng không hề kém, và thậm chí là con CPU của nó nhiệt độ tỏa ra cũng rất là cao các bạn ạ. Trung bình với những cái tựa game nặng mà tôi test ở đây ấy, thì nhiệt độ của nó có thể dao động trong tầm khoảng là từ 85 cho đến 90 độ C. Đó cũng là lý do vì sao nếu như mà các bạn chơi game trong thời gian dài ấy, thì các bạn sẽ cảm nhận rất rõ là cái nhiệt độ nó sẽ nóng lên ở cái phần bàn phím. Do đó lời khuyên tốt nhất của tôi là các bạn chỉ nên chơi ở trong phòng điều hòa hoặc là chỗ nào nó thoáng mát một tí, hạn chế mang ra ngoài trời nắng để chơi game nhá. Chắc chắn là con máy này nó sẽ khá là nóng luôn đấy. Khả năng chơi game là như vậy, còn tất nhiên về khả năng làm việc thì con laptop này sẵn sàng đáp ứng được tất cả nhu cầu làm việc của các bạn, dù cho đó là những cái nhu cầu làm việc cơ bản, những nhu cầu làm việc văn phòng, sáng tạo nội dung, gõ văn bản các thứ, cho đến cả những cái nhu cầu làm việc cao hơn, ví dụ như là các bạn hoàn toàn có thể edit video 4K ở trên con laptop này được luôn. Tất nhiên nó sẽ là những cái file 4K, những cái project đơn giản mà thôi. Ví dụ như ở đây cái nhu cầu của tôi cũng chỉ là edit ở trên CapCut với một cái project đâu tầm khoảng là 15 cho đến 20 GB ấy, thì con máy này vẫn hoàn toàn có thể sử dụng một cách mượt mà. Anh em xem review mà không cần phải giảm về 1/2 hoặc là 1/4 luôn. Nhưng mà nếu như mà nhu cầu của các bạn cao hơn, ví dụ như là edit 3D hoặc là Blender ấy, thì có lẽ nó sẽ hơi khó cho RTX 4050 một tí, bởi vì nói gì thì nói, đây cũng chỉ là một phiên bản card đồ họa mobile ở trên laptop mà thôi. Tất nhiên là các bạn cố đấm ăn xôi, các bạn chờ render lâu thì vẫn có thể sử dụng được nha. Nhưng mà lời khuyên của tôi thì anh em vẫn chỉ nên edit những cái video cơ bản nhẹ nhàng mà thôi, hạn chế sử dụng 3D hoặc là những cái hiệu ứng kỹ xảo quá nhiều. Về thời gian sử dụng pin thì chúng ta sẽ được trang bị một viên pin với công suất là 70Wh. Đây cũng là một cái công suất khá là lớn so với mặt bằng chung của những cái laptop trong cùng phân khúc mức giá của nó nhá. Nếu như mà các bạn không cắm sạc, các bạn chỉ sử dụng cái tác vụ văn phòng bình thường kiểu Word hoặc là trang tính các thứ ấy, thì nó có thể trụ được trong thời gian đối tầm khoảng là 3 tiếng rưỡi cho đến 4 tiếng đồng hồ. Còn nếu như mà các bạn chơi game nặng thì thôi, căng lắm thì chắc tầm khoảng 30 phút cho đến 1 tiếng là nó đã sập nguồn rồi. Do đó lời khuyên của tôi tất nhiên rồi, nếu như mà anh em đã mua một con laptop gaming thì các bạn nên cắm sạc liên tục để chơi game, thì lúc này chúng ta sẽ vừa có hiệu năng tốt nhất mà chúng ta cũng hạn chế cái vấn đề bị hỏng pin luôn, đúng không ạ? Vậy nên là anh em chơi game thì cứ cắm sạc liên tục vào cho tôi nhá. Một vài những cái điểm cộng khác ở trên con Asus VivoBook 16X này, đấy chính là chúng ta sẽ có một cái bàn phím full size luôn, có đầy đủ cả hàng phím nông lốc. Do đó đây sẽ là một điểm cộng đối với những anh em nào mà thường xuyên nhập liệu mà liên quan đến số ấy, có một cái bàn phím full size như thế này thì cái việc mà chúng ta sử dụng nó cũng sẽ ngon hơn. Bên cạnh đó thì cái touchpad của nó, cái bàn di chuột ấy, nó cũng khá là to, giúp cho các bạn có thể sử dụng thoải mái, mà thậm chí là nhiều tác vụ các bạn không cần phải sử dụng đến chuột ngoài luôn. Và Asus họ cũng hào phóng đến mức là cho chúng ta luôn cả cảm biến vân tay ở trên cái bàn di chuột này, giúp cho chúng ta có thêm một cái phương thức bảo mật, giúp cho chúng ta có thể mở laptop này nó nhanh chóng hơn so với việc mà chúng ta nhập mật khẩu truyền thống. Tất nhiên bởi vì đây là một laptop gaming, vậy nên là nó vẫn sẽ được trang bị đầy đủ tất cả các cổng kết nối luôn, dù là USB-A này, cổng HDMI hay thậm chí là USB Type-C. USB Type-C của con laptop này khá là xịn nha, nó đạt tiêu chuẩn Thunderbolt 4 và thậm chí là các bạn hoàn toàn có thể sử dụng dây sạc USB Type-C để sạc cho con laptop này luôn cũng được. Tất nhiên là các bạn sẽ cần phải có một cái củ sạc C nó xịn một tí, chứ còn không thì nó sẽ không đủ công suất để cung cấp nguồn cho con laptop này đâu, nó sẽ hơi yếu một tí. Còn không thì anh em cứ sử dụng cái cổng sạc tròn tròn được tặng kèm bên trong hộp là được. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi đến chiếc laptop thứ hai cũng ngon không kém, đấy chính là MSI Thin 15. Các bạn cần phải lưu ý nhá, MSI Thin 15 là một cái dòng có rất nhiều những cái biến thể và rất nhiều những phiên bản khác nhau luôn. Chúng ta có từ 2050 cũng có này, 3050 cũng có, và phiên bản mà tôi đang có ở đây là RTX 4050 16GB RAM. Với phiên bản MSI Thin 15 mà tôi đang có ở đây cùng RTX 4050 thì cái mức giá của nó cực kỳ hấp dẫn luôn, thậm chí là còn rẻ hơn cả Asus VivoBook 16X, loanh quanh tầm khoảng hơn 20 triệu là các bạn đã có thể mua được rồi. Tất nhiên là vẫn sẽ được áp dụng đầy đủ tất cả những cái chương trình giảm giá, tất cả những cái chương trình ưu đãi trong đợt Back to School lần này. Chi tiết thì các bạn cứ ấn vào cái đường link mà tôi để ở dưới mô tả video này, thì chúng ta sẽ có mức giá cuối cùng của cả hai mẫu laptop cũng như là tất cả chương trình mà tôi vừa mới nêu nhá. Đối với MSI Thin 15 ấy thì cái điểm cộng lớn nhất cũng là cái điểm tương đồng so với cả con Asus VivoBook 16X, đấy chính là chúng ta cũng có một cái thiết kế được xen kẽ giữa kim loại và nhựa luôn. Trong đó thì chúng ta sẽ có phần mặt trước này cũng được làm từ kim loại này, phần bàn phím phía dưới này cũng được làm từ kim loại này, chỉ có phần khung của nó là làm từ nhựa thôi. Do đó trọng lượng của con laptop này cũng khá là nhẹ nhàng, cũng loanh quanh tầm khoảng là
1,8 kg luôn. Và đây cũng là một cái điểm cộng để giúp cho các bạn có thể mang theo laptop bên mình mọi lúc mọi nơi, dù là ở trường học, ở chỗ làm hay thậm chí là dùng ở nhà cũng đều ok. Cái điểm khác biệt lớn nhất ở trên con laptop này so với cả con laptop còn lại ấy, đó chính là nó có một cái thiết kế hầm hố hơn và gaming hơn rất là nhiều. Tất nhiên rồi, trong video này tôi sẽ đưa cho các bạn hai lựa chọn về mặt thiết kế luôn. Anh em nào mà thích laptop nó gaming, nó phải chuẩn gaming, nó phải hầm hố, nó phải gai góc một tí ấy, thì đây các bạn cứ lựa chọn MSI Steam 15 cho tôi. Và trong điều kiện đấy là nếu như mà bố mẹ của các bạn dễ, bố mẹ của các bạn kiểu chỉ cần các bạn chọn laptop là chi tiền, hay chỉ đơn giản là các bạn đặt thủ khoa, các bạn muốn gì cũng được, thì đây đúng là một con laptop phù hợp cho cánh đàn ông của chúng ta. Nhìn thiết kế của nó hầm hố và ngầu thế này cơ mà. Mặc dù nhìn gai góc là như vậy thôi, nhưng mà trên thực tế nhá, nếu như mà các bạn để ý kỹ thì cái thiết kế của MSI Steam 15 này so với cả những cái dòng máy tính gaming khác đến từ nhà MSI ấy, thì nó cũng đã tiết chế hơn khá là nhiều rồi. Do đó về mặt cơ bản, cá nhân tôi thấy là nó vừa đủ gaming nhưng nó cũng không quá để khiến cho cảm giác giống như là chúng ta đang sử dụng một con laptop kiểu bị chả trâu, giống như là những cái dòng máy nó màu mè khác. Nó chỉ dừng ở mức vừa đủ mà thôi. Còn về phần màn hình thì chúng ta có một cái màn hình chuẩn phổ thông giống như tất cả những cái dòng laptop gaming khác trong cùng phân khúc mức giá này. Ví dụ như là kích thước màn hình của nó sẽ là 15,6 inch, độ phân giải là Full HD. Lưu ý với các bạn nha, là độ sáng của nó sẽ chỉ rơi tầm khoảng là 250 nit mà thôi. Do đó nếu như mà các bạn bật max sáng ra ngoài trời thì đôi khi nó sẽ hơi khó nhìn một tí. Nhưng bù lại nó lại trang bị một cái màn hình có công nghệ chống chói. Vậy nên về mặt cơ bản, nếu như mà các bạn sử dụng ở trong những cái điều kiện mà ánh sáng nó gắt hoặc là chiếu trực tiếp vào con laptop này ấy, thì nó cũng sẽ hạn chế phần nào đấy cái độ chói, giúp cho chúng ta có thể dễ dàng nhìn nội dung, không thua kém gì so với cả những chiếc laptop khác vốn có độ sáng màn hình cao hơn. Và tất nhiên vì đây là một laptop gaming, vậy nên là màn hình của nó cũng sẽ có tần số quét 144 Hz luôn, giúp cho các bạn có thể yên tâm ở trên game. Còn về chi tiết hiệu năng, ngoài RTX 4050 tương tự giống như là Asus VivoBook 16X thì chúng ta sẽ có một con CPU nâng cấp hơn khá nhiều. Cụ thể ở đây thì chúng ta sẽ có là i5 13420H, tức là nó hơn một đời so với cả con Asus VivoBook 16X này. Điều này đồng nghĩa việc là những cái hiệu năng, những cái trải nghiệm, những cái tác vụ mà nó liên quan đến CPU nhiều hơn ấy, thì con laptop MSI Thing 15 này nó cũng sẽ cho một cái hiệu năng tốt hơn. Nhưng mà các bạn cần phải lưu ý đấy chính là GPU được trang bị ở bên trong con laptop này, đấy chính là RTX 4050 ấy, thì cái công suất tiêu thụ điện tối đa của nó chỉ là 45W thôi, chứ không lên được con số 75W giống như là con laptop Asus này. Đó cũng là lý do vì sao trong một vài những cái tựa game AAA thì phần nào đó con RTX 4050 này nó sẽ có hiệu năng hơi đuối một tí. Mặc dù vậy, những cái trải nghiệm chơi game thực tế của tôi ở trên con laptop này thì khá là ngon. Ví dụ như ở đây tôi có chơi tựa game đấy chính là Gata 5, cũng là cùng mức setting VD2 luôn nha, thì FPS của nó cũng đạt ở trên mức là 110 trở lên luôn, quá là ngon. Hay thậm chí là với tựa game Black Myth Wukong tôi cũng để mức đồ họa đấy chính là medium, thì FPS của nó cũng dao động tốt trong khoảng là từ 90 cho đến 100 FPS, quá ngon, thậm chí là còn cao hơn so với cả Asus VivoBook luôn. Có lẽ là mặc dù là GPU bị bóp nhưng mà CPU lại được tăng lên, vậy nên là cái khả năng xử lý khi mà chúng ta chơi game nó cũng sẽ ngon hơn. Đó cũng là lý do vì sao mà FPS của nó tốt hơn đấy các bạn ạ. Hay thậm chí với tựa game eSports như kiểu là CSGO 2 ấy, khi mà tôi chơi cùng là mức cấu hình đấy chính là very low thì FPS của nó cũng đạt mức là trên 100 luôn, đủ để cho các bạn có thể thoải mái try hard cũng như là chơi game vui vẻ cùng với cả bạn bè. Đó là về những cái sự khác biệt liên quan đến việc mà chúng ta chơi game mà thôi. Còn về những cái trải nghiệm khi mà tôi làm việc ở trên con laptop này thì cái sự tương đồng giữa hai laptop khá là giống nhau, đặc biệt là trong cái khoản mà edit video cũng như là những cái tác vụ văn phòng, những cái mà tôi thường xuyên làm trong hàng ngày ấy, thì con laptop này vẫn đáp ứng một cách cực kỳ mượt mà và thoải mái luôn. Anh em thích làm office như thế nào hoặc là anh em thích edit video 4K các thứ ra sao thì con laptop này cũng ok. Và điểm đặc biệt đấy chính là con laptop này nó có một cái CPU tốt hơn, cái khả năng xử lý tốt hơn. Vậy nên phần nào đó cá nhân tôi cảm thấy rằng là với những cái tác vụ đơn giản bình thường khi mà các bạn làm việc ấy, như kiểu là xuất video này hoặc là edit video thì có vẻ như là nó sẽ nhanh hơn một chút so với cả laptop đến từ nhà Asus. Còn về phần bàn phím của MSI Thing 15, mặc dù sẽ không được trang bị bàn phím full size nhưng mà bù lại nhờ đó thì kích thước bàn phím của chúng ta nó cũng sẽ to hơn, nhờ đó thì cái cảm giác khi mà chúng ta gõ nó cũng sẽ sướng tay hơn rất là nhiều. Và tất nhiên bởi vì đây là một laptop gaming, vậy nên là chúng ta nhìn phát là thấy cái bàn phím này đúng chuẩn của laptop gaming luôn. Ngoài câu chuyện là đèn led của nó đẹp này nhá, thì những cái phím mà bình thường chúng ta hay sử dụng, ví dụ như là WASD, nó cũng được làm cách điệu lại, giúp cho bàn phím này nó có một cái điểm nhấn và tạo cảm giác cho chúng ta muốn chơi game nhiều hơn với cả con laptop này. Bù lại cho một cái cảm giác gõ phím tốt ấy, thì cái bàn di chuột của nó cũng sẽ nhỏ hơn khá nhiều so với cả laptop đến từ nhà Asus. Nhưng mà có lẽ đây sẽ không phải là vấn đề quá quan trọng đâu, bởi vì tôi tin chắc rằng là rất nhiều anh em mua laptop gaming về kiểu gì cũng sẽ sử dụng chuột bên ngoài mà thôi, rất ít khi chúng ta sử dụng cái bàn di chuột đi cùng với cả laptop. Và tất nhiên là con laptop này
này cũng sẽ không có cảm biến vân tay luôn. Về các cổng kết nối ở trên con laptop MSI Team 15 này, chúng ta cũng sẽ được trang bị đầy đủ tất cả các cổng kết nối luôn, từ USB-A này, USB-C này, HDMI cho đến cả cổng mạc LAN. Các bạn thích cổng kết nối gì, con laptop này nó cũng sẽ được trang bị. Nhưng mà anh em lưu ý nhá, USB Type-C được trang bị ở trên con laptop này chỉ là USB Type-C 3.2 mà thôi, tức là nó sẽ chỉ hỗ trợ xuất hình ảnh cũng như là truyền tải dữ liệu tốc độ cao, chứ nó sẽ không hỗ trợ cho các bạn sạc vào trong con laptop này đâu. Các bạn muốn sạc thì chỉ có thể sử dụng cùng với cả bộ sạc nguồn đi cùng với cả con laptop này mà thôi. Do đó đây cũng là một cái điểm mà anh em cần phải lưu ý trước khi mua. Cuối cùng đấy chính là về pin, thì cá nhân tôi đánh giá là nó sẽ hơi yếu hơn một tí so với cả laptop đến từ nhà Asus. Điều này khá là dễ hiểu bởi vì cái dung lượng pin được trang bị bên trong chỉ rơi tầm khoảng là 52Wh mà thôi. Do đó nếu như mà các bạn sử dụng mà không cắm sạc ấy thì nó sẽ cho thời gian on-screen đối tầm khoảng là 2,5 tiếng cho đến 3 tiếng đối với những cái tác vụ cơ bản nhẹ nhàng. Còn nếu như mà anh em chơi game thì thôi, tốt nhất là cứ nên cắm sạc mà chơi game, không nên chơi game khi mà chúng ta sử dụng pin đâu các bạn ạ, bởi vì lúc này nó sẽ tụt rất là nhanh, chúng ta sẽ không biết được là khi nào thì nó sập nguồn đâu. Do đó tốt nhất thì các bạn cứ nên cắm sạc liên tục nhá. Và đó là tất cả những gì mà tôi muốn chia sẻ với các bạn về hai mẫu laptop có mức giá rơi tầm khoảng là 20 triệu nhưng chúng ta có một cái cấu hình, có một cái hiệu năng cực kỳ tốt, và điểm cộng lớn nhất đấy chính là đều được trang bị card RTX 4050 giúp cho các bạn có thể yên tâm sử dụng trong rất nhiều nhu cầu và mục đích khác nhau, từ gaming thì chắc chắn rồi, từ những cái tựa game AAA cho đến cả những cái tựa game online eSports các thứ, cả hai con laptop này đều có thể làm được, cho đến cả những cái nhu cầu liên quan đến làm việc, học tập, media, gần như là cả hai con laptop này đều đáp ứng rất tốt trong tầm giá của nó luôn. Còn nếu như mà các bạn muốn lựa chọn kỹ hơn thì Asus VivoBook 16X sẽ là một con laptop có thiết kế đẹp, đơn giản, tinh tế cho những anh em nào mà muốn vừa dùng để làm việc, vừa dùng để chơi game, vừa dùng để giải trí, và có thể là dùng sau này khi mà kết thúc cả 4 năm đại học. Thì đây vẫn là một con laptop có một cái thiết kế nó thanh mảnh hơn, nó đơn giản và phù hợp với tất cả mọi người hơn, và đồng thời thì nó cũng được trang bị khá là nhiều thứ, ví dụ như là bàn phím full size này, có cảm biến vân tay các thứ. Còn nếu như mà các bạn chỉ là một người thuần chơi game, các bạn muốn có một cái CPU tốt để có thể làm việc nó trơn tru, nó mượt mà hơn nữa ấy, thì MSI Team 15 sẽ là sự lựa chọn ngon hơn trong tầm giá này. Và đó là những ý kiến cá nhân của tôi, những cái chia sẻ của tôi trong hai mẫu laptop ngon nhất trong phân khúc mức giá 20 triệu. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Trong tầm giá này các bạn có lựa chọn nào tốt hơn hai mẫu mà tôi đang có ở đây hay không? Thì đừng ngần ngại để lại ngay dưới phần bình luận của video này. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau. Nhớ để lại một like, một share, một subscribe cho channel của Cellphone.net đấy nhá.